Con muỗi hút máu ma cà rồng. Muỗi bay ngang vịnh Hạ Long đầy cát, muỗi bay ngang sa mạc nhiều gió. Muỗi chích vào đít mèo con bông lọ. Bông lọ không còn nhận ra mình là mèo. Bông lọ muốn ăn thịt heo. Bông lọ bỗng thèm thịt gà, nhưng bông lọ ăn cà chua và tỏi để quên cơn khát máu. Với khả năng biến dị, mèo con thường xuyên đi cứu người, cứu hỏa xe gặp nạn, thường xuyên đi bắt cướp, từng cứu cô gái nhảy cầu sau mùa ở Rio. Trong một lần, cứu bé gái thoát khỏi đám cháy, bông lọ bị lừa vào tổ chức siêu anh hùng của một vị tiến sĩ. Về căn cứ, mèo con bị rút máu xét nghiệm, làm thí nghiệm với điện cao áp, thí nghiệm với lửa. Tiến sĩ đã lấy máu mèo con tiêm vào cơ thể và trở nên biến dị. Ông muốn phá hủy thành phố này. Ngay lúc này, mèo con bông lọ đã bị đem ngâm rượu. Mèo con sẽ bảo vệ thành phố như thế nào? Bấm like để xem phần 2 ngày mai nhé!